Đậu pháo mọc sừng à? Mọc sừng vợ buộc cho cái sừng. Ui, may cũng ngắn, nhưng ngắn không còn thua. Đàn em có nick TikTok là Vĩnh. Kính tặng đại ca 1k câu trị giá là 400k với lời nhắn: vợ của đại ca xinh quá. Ý giời, thế này thèm rồi. Em xin cảm ơn anh Vĩnh nhiều nhé. Chúc anh 8386, chúc anh một buổi chiều thật vui vẻ mát vẻ anh nhé. Thế buổi tối Vợ em hôm nay buộc cho em 2 cái sừng, không biết có điểm gì không? này vẫn đang ngắn mới nhú thôi. Mới Mới nhú thôi. không biết có điểm gì không chứ. Không điểm gì đâu, nó là sự thật Nguy mà. hiểm ở đấy. Ta lại sự thật. Không được sự thật.